Rồi, bây giờ xin mời cả nhà nghe giọng của mẹ Quý đọc chuyện Con cá mắc cạn bằng tiếng Anh. Bác Võ Đình là người đã dịch cái chuyện ngắn này sang tiếng Anh. Đó thì bây giờ sẽ là phần diễn đọc của mẹ Quý. Chuyện Con cá mắc cạn được dịch sang tiếng Anh. Mẹ đọc nha. Cái đó là trang 15 nha. 15. Rồi, xin mời. Sao đọc à? Mới đọc đấy mà. Dạ. The stranded fish. The stranded fish. Đúng rồi. Long ago, there was a young soldier wearing a conical spiked hat, yellow bag over his back, long gun on his shoulder. His hands grasped a lance and rifle. The order comes. He stepped to the boat. The drums thunder. Ok, em chỉ nhớ giữ mẹ nha, tôi ăn đó nha. Ăn xong về luôn. All right. Nó đi ăn kệ nó. Tiếp tục mà. The drums thunder. The drum thunder. He steps down to the boat. Tears welling his young face like rain. Actually, tears wetting. Cái chữ hơi nhỏ. Làm ướt đó. Wetting his young face like rain. Wetting hả? His young face like rain. Chính xác. The trip up the river lasted for 7 days. Then the passengers were told to disembark in order to take the land route. They crossed streams, climbed mountains, took to other boats again, then again, leaving these march through the jungle. No. 1 month had passed before they reached their isolated garrison. This was at the frontier where day and night the sound of rushing cataracts could be heard, while the mountains were high and forbidding. One peak succeeding another endlessly, bearing the way home along both banks of the swift river or dark and ancient forest, infested with poisonous snakes and wild beasts. Great. Poor soldier. He was so young, and yet he had to stay here for 3 days. 3 years. 3 years. 3 long years to worry and yearn for home. And then something might happen. Any day. Any day something might happen, and he would die in these grandiose but cruel surroundings. If he went down a small leaf would be enough to cover his body for well before the leaf rolled away his body. Thế là thế nào? Rotted. Before the leaf rotted away. Okay, rotted away his body. Would disintegrate and disappeared
into the humid black mud, the underside of the jungle. At night, when the young soldier slept, such images rushed by with the rear of the roar of the roar of the cataract and filled him with fear. 3 years, 3 long years. 3 years of garrison life. Of garrison life. On guard at dawn, paperwork at night. Trees are cut and sawed cưa ra đó, sawed into lumber. And stored into lumber. Sawed, Okay. S-A-W-E-D. Yeah, stored. Chữ hơi nhỏ nhìn hơi khó, đúng. Chữ It was fate. So why complain? For food, only bamboo shoots. For friend, just bamboo trees. In the clear blue water, a little fish, delightful and free. One day, while looking for a lover, the young soldier lost his way and chanced upon an area round and deep, crowded with rocks. There were boulders, stones, and pebbles as small as a gravel. The water was crystal clear, and in it he saw a little fish. Quickly, the fish darted around and tried to take cover. But the homesick young soldier was only thinking of his own wish to be free. So he sang, in the clear blue water, a little fish, delightful and free. Strangely enough, the fish could reply. It asked the soldier, you think I'm very happy in here, don't you? Yes, answered the young soldier. I do. You must be very happy in there. It's so peaceful and the water so clear. You are all by yourself, leisurely, free. The fish pretended to be laughing ironically, then went on explaining. There used to be a beautiful stream here. One day it rained and rocks rolled down from the mountain, damming up the current. The old stream changed its course and left this dead portion here. At first, when the water was still quite muddied, I felt all right. I swam around and ate plenty, paying attention to no one, and no one knew I was here. But slowly, the water became clearer and clearer. By the time only 1 month had gone by. One moon. Only 1 moon had gone by.
The water became as clear as crystal, and I felt so ashamed. It's not only unfortunate enough to get caught in a dead stream, but to be stranded in such transparent and crystal clear water. That is very sad and very degrading. If the water's clear, there's not much to eat. Have you been going hungry? Asked the young soldier. I can eat the moss off these rocks. Tội nghiệp không cái gì. Taking some rice, bread, nấm cơm đó, out of his bag, the soldier said, shall I break this into small pieces for you? When it replied, the voice of the fish was tranquil but sad. Thank you very much. If only the water were muddied, but it's so clear. You could see me swimming about, snapping up your rice. What a humiliation! What a humiliation! The young soldier stood in silence for a moment. Then he seemed to recall something. Say, my friend, why not? Let me take you out of this place and carry you over to the river nearby. The fish replied, thanks, really. But you see, if I let you take me in your hand, that's 10,000 times more degrading than if I remain here in this dead stream. Though I remain here day and night, I can hear the river and feel its tremor. A tremor. And so it tremor through the vein of the earth. One day, I'm sure a great mountain rainfall will make his hole overflow, and it will flood that stream, and then I will follow the current to the great river. That will be beautiful. That will be beautiful. Sound of tossing reverberate through the jungle, recalling the soldiers to their barrack. Regretfully, the young soldier bade the fish farewell. From then on, whenever he was in the jungle, he tried to keep away from the dead portion of the old stream, so as not to disturb the fish in its captivity and solitude. Once or twice, when the mountain rains came down very hard, he would run to the dead stream and throw a handful of rice into the muddy water. But the young soldier's heart was not at peace, for he couldn't help wondering if the fish was still there to receive his gifts, or if it had already wriggled over the rock and found the great river of its dream. Hay quá ha. Hay không con? Đó là kết thúc cái phần dịch của bác Võ Đình. Đó. Mẹ thấy bác Võ Đình dịch có sát nghĩa không? Được lắm chứ.
Bác Võ Đình dịch được quá chứ. Cảm động. Trong cái phần dịch này mà thích cái câu nào nhất? Thích câu nào? Câu nào mà thấy dịch hay? Chà, câu nào mà mẹ ghi nhớ nhất? Thích. Câu nào? Câu này nhỉ? When it replied, the voice of the fish was tranquil but sad. Thank you very much. If only the water were muddied, but it's so clear. You could see me swimming about, snapping up your eyes. What a humiliation. What a humiliation. Đó. Câu đó hay, nhưng mà vì sao mẹ lại thích cái câu đó? Khi mà con cá nó trả lời là trả lời như thế. Vâng. Vì sao mẹ thích câu này? Vì sao con cá nó không có, vì sao con cá không chịu nhận cái hạt cơm mà cái người lính thú này thả xuống cho con cá, cho nó. Vì sao? Không biết làm sao nhỉ. Cái phần tiếng Việt là trang 11 đó mẹ. Cái phần tiếng Việt là trang 11. Giọng cá bình thản một cách buồn rầu. Đó là phần tiếng Việt của cái câu dịch này. Vâng. Giọng cá bình thản một cách buồn rầu. Mẹ kiếm được phần cái câu tiếng Việt chưa? Giọng cá bình thản một cách buồn rầu. Cảm ơn anh. Giá nước đục anh làm như vậy thì hay. Nhưng nước trong như thế này, anh ném xuống để thấy tôi bơi lên đớp lấy. Chao ôi, còn cảnh nào tối hổ cho bằng. Đó là câu mẹ thích đấy. Vâng. Thì vì sao mẹ lại thích cái câu này? Con cắt cớ hỏi vậy. Cái câu này rất hay, con đồng ý rất hay. Như con cá bình thường là có người cho ăn là đớp ngay chứ. Đớp ngay. Nhưng mà con cá này không. Con cá này không. Con cá này nói là cảm ơn anh. Giá nước đục anh giá làm mà như nước vậy đục thì hay quá. Mà đây nước trong như phách thế này. Mà anh ném xuống để thấy tôi bơi lên đớp lấy thì chao ôi, cảnh nào tủi hổ cho bằng. Vì khi mà thấy như vậy thì sao? Tức là con cá này nó có tự trọng, nó mới nói như vậy. Vì sao lại như vậy? Nếu như nước đục quăng xuống không ai thấy, không ai thấy cả thì nó đớp. Còn nếu trường hợp là nước trong mà có người ta ném xuống một cái gì cho cá thì con cá nó rất lấy làm xấu hổ nếu nó bơi lên để mà đớp lấy cái mồi đó. Thì như vậy nó đưa ra cái điều gì mà con cá cảm thấy xấu hổ? Vì sao là há miệng đớp lấy trong khi người cho mồi nhìn rõ ràng. Đấy. Tức là cái sự mà nó kiếm ăn như vậy là hổ lắm. Là sao? Là có được là tự động nó kiếm ăn hay là người khác cho nó ăn nó mới có ăn? Nó tủi hổ là vì sao? Nó tủi hổ vì nó thấy cái người mà cho nó ăn nó trong cái dòng nước trong như vậy đó, mà cái người cho nó ăn nhìn thấy nó vội vàng vẫy cơ đuôi lên để mà đớp lấy cái miếng ăn đó thì nó cảm thấy rất là tủi. Đúng rồi, đúng. Tức là cái sự kiếm ăn đó là đến từ người khác chứ nó không có tự kiếm ăn được. Không phải là tự kiếm ăn. Người ta cho nó ăn.
Vâng. Thì con cá rất tự trọng. Vâng. Hay lắm, lại chọn câu rất hay. Ok, great job. Đó là kết thúc cái phần dịch tiếng Anh và hai mẹ con trò chuyện với nhau một chút nha. Xin chào cả nhà và xin hẹn lần tới. Ok. Thế nha. Thế giờ con đang làm gì hả con?